Không ai nghĩ rằng thời điểm này Donald Trump lại chọn Bắc Kinh. Giữa lúc Trung Đông đang nóng lên từng giờ, giữa lúc Iran liên tục phát tín hiệu đáp trả, giữa lúc các căn cứ Washington trong khu vực được đặt vào trạng thái cảnh giác cao độ, và đặc biệt giữa lúc trục Washington Nhật Hàn đang siết vòng vây quanh Bắc Kinh mạnh hơn bao giờ hết. Nhưng rồi Trump vẫn lên đường. Không phải Tokyo, không phải Seoul mà là Bắc Kinh. Một động thái khiến giới quan sát quốc tế lập tức đặt câu hỏi, điều gì đủ nghiêm trọng để buộc một tổng thống Washington phải gác lại toàn bộ căng thẳng với Bắc Kinh vào đúng thời điểm nhạy cảm nhất. Và đáng lo ngại hơn, điều này diễn ra ngay khi nguy cơ bùng nổ một cuộc đối đầu lớn hơn ở Trung Đông vẫn chưa hề hạ nhiệt. Bởi phía sau chuyến đi này có thể là một cuộc trao đổi chiến lược mà công chúng không được nhìn thấy, một ván cờ quyền lực cực lớn, nơi Iran chỉ mới là lớp bề mặt. Ít ai chú ý rằng trước khi Trump đặt chân tới Bắc Kinh, hàng loạt tín hiệu bất thường đã xuất hiện. Các cuộc điện đàm kín, những phát ngôn mơ hồ từ Nhà Trắng, sự im lặng khó hiểu của Nhật Bản, và đặc biệt sự xuất hiện của các ông lớn công nghệ trong đoàn tùy tùng. Điều đó làm dấy lên một nghi vấn nguy hiểm, liệu chuyến thăm này có thật sự là ngoại giao kinh tế, hay chỉ là một màn khói chiến lược, che giấu một thỏa thuận lớn hơn nhiều. Bởi nếu nhìn bề ngoài, mọi thứ có vẻ giống như Trump đang xuống nước với Bắc Kinh. Một số truyền thông thậm chí bắt đầu nói về khả năng Washington buộc phải mềm mỏng hơn với Bắc Kinh. Nhưng vấn đề thật sự nằm ở phía sau. Và càng phân tích, bức tranh càng đáng lo. Trump hiểu rất rõ một điều. Nếu muốn tạo ra một chiến thắng địa chính trị trước kỳ bầu cử tháng 11, ông cần một cú đánh đủ mạnh để làm rung chuyển dư luận Washington. Một chiến thắng quân sự, một hình ảnh lãnh đạo cứng rắn, một thông điệp rằng nước Mỹ vẫn kiểm soát cuộc chơi. Và trong toàn bộ bàn cờ hiện tại, Iran chính là tâm điểm. Nhưng điều nguy hiểm nằm ở chỗ, Iran không đơn độc. Đằng sau Tehran là cả một mạng lưới hỗ trợ chiến lược, Nga, các lực lượng ủy nhiệm khu vực, và đặc biệt là Bắc Kinh. Washington hiểu điều đó. Họ biết rất rõ rằng các công nghệ drone cảm tử, linh kiện điện tử, chuỗi cung ứng kép và dòng tiền thương mại đã giúp Iran duy trì sức chống chịu trong suốt thời gian qua. Không chỉ Iran, ngay cả chiến trường Ukraine cũng cho thấy một thực tế đáng sợ hơn nhiều. Các cuộc chiến hiện đại đang được nuôi bằng công nghệ. Và Bắc Kinh xuất hiện ở phía sau quá nhiều mắt xích. Đó mới là điều khiến Washington mất ngủ. Cho nên, khi Trump xuất hiện ở Bắc Kinh vào lúc này, có thể ông không đến để xuống thang, mà là để đặt lên bàn một cuộc đổi trác lớn, một thỏa thuận ngầm, một dạng đình chiến chiến lược tạm thời. Thông điệp có thể là Washington cần không gian để xử lý Iran. Đổi lại, Washington sẽ kiểm soát mức độ leo thang ở vấn đề Đài Loan. Đây không còn là ngoại giao thông thường. Đây là kiểu mặc cả chỉ xuất hiện giữa các siêu cường khi thế giới tiến gần một điểm bùng nổ. Và đó là lý do các tỷ phú công nghệ đi theo Trump trở nên cực kỳ đáng chú ý. Bề ngoài, họ tạo ra một câu chuyện rất khác cho truyền thông, rằng Trump đến Bắc Kinh với tư thế ngẩng cao đầu, rằng Washington và Bắc Kinh đang mở ra hợp tác công nghệ, rằng đây là đối thoại kinh tế. Nhưng đằng sau lớp vỏ đó có thể là những cuộc trao đổi lạnh người hơn nhiều. Bởi nếu Trump công khai nói thẳng, tôi cần Bắc Kinh ngừng bơm máu cho Iran, thì toàn bộ truyền thông quốc tế sẽ lập tức biến nó thành hình ảnh một nước đang cần Bắc Kinh cứu nguy. Điều đó cực kỳ nguy hiểm với một chính trị gia đang bước vào mùa bầu cử. Cho nên, cần một màn trình diễn khác, một lớp ngụy trang hoàn hảo hơn. Công nghệ, đầu tư, chuỗi cung ứng, AI, chip bán dẫn, tất cả trở thành sân khấu. Trong khi phía sau hậu trường, cuộc mặc cả thật sự có thể liên quan tới chiến tranh, nhưng đó chưa phải điều đáng sợ nhất. Điều khiến nhiều nước lo ngại hơn là thời điểm của chuyến đi. Bởi đúng lúc Trump tới Bắc Kinh, giới phân tích quân sự bắt đầu nhận thấy các dấu hiệu chuẩn bị leo thang ở Trung Đông chưa hề giảm xuống. Các nhóm tàu chiến Washington vẫn hiện diện dày đặc. Các căn cứ quân sự vẫn tăng cường phòng thủ. Các tuyến vận tải dầu khí vẫn bị đặt trong tình trạng theo dõi đặc biệt. Nói cách khác, Washington không có dấu hiệu lùi bước. Ngược lại, có cảm giác như họ đang chuẩn bị cho điều gì đó lớn hơn. Và điều đó dẫn tới một giả thuyết cực kỳ nhạy cảm. Liệu chuyến đi Bắc Kinh chính là bước cuối cùng trước khi Washington hành động mạnh tay hơn với Iran? Nếu đúng như vậy, thì toàn bộ bàn cờ châu Á lập tức trở nên phức tạp. Bởi Nhật Bản sẽ nghĩ gì? Hàn Quốc sẽ phản ứng ra sao? Trong nhiều năm, Washington đã xây dựng trục Washington, Tokyo, Seoul như một gọng kìm chiến lược nhằm kiềm chế Bắc Kinh và Bình Nhưỡng. Nhưng giờ đây, Trump lại trực tiếp bắt tay với Tập Cận Bình giữa lúc căng thẳng đang leo thang. Một nghịch lý địa chính trị bắt đầu xuất hiện. Và điều bất thường là Tokyo gần như im lặng. Seoul cũng không có phản ứng mạnh. Điều này làm dấy lên một nghi vấn khác. Liệu trước chuyến đi đã có những cuộc điện đàm nội bộ? Những lời trấn an kín đáo, kiểu như đừng lo, kế hoạch lớn không thay đổi. Tôi sang Bắc Kinh chỉ để xử lý một số vấn đề riêng. Nếu điều đó thật sự xảy ra, thì thế giới đang chứng kiến một dạng ngoại giao hậu trường cực kỳ nguy hiểm.
nơi đồng minh phải chấp nhận im lặng để một cuộc mặc cả lớn hơn được diễn ra. Và trong toàn bộ câu chuyện này, có một chi tiết đang bị bỏ qua. Một chi tiết cực kỳ đáng sợ. Có thể Bắc Kinh lúc này không mạnh như nhiều người tưởng. Ít nhất, đó là nhận định đang ngày càng xuất hiện nhiều hơn trong giới chiến lược Washington. Ngay trước chuyến thăm Bắc Kinh của Trump, một loạt phân tích tại Washington bắt đầu đưa ra lập luận gây tranh cãi. Bắc Kinh không còn là siêu cường đang đi lên, mà là một cường quốc bắt đầu xuất hiện dấu hiệu suy yếu từ bên trong. Và điều nguy hiểm nhất chính là các cường quốc suy yếu thường hành động khó lường hơn rất nhiều. Nhiều báo cáo chỉ ra rằng nền kinh tế Bắc Kinh đang đối mặt hàng loạt vết nứt nghiêm trọng. Khủng hoảng bất động sản, nợ địa phương khổng lồ, doanh nghiệp xác sống tăng mạnh, dòng vốn nước ngoài rút đi, tỷ lệ sinh sụt giảm, thanh niên thất nghiệp leo thang. Và phía sau tất cả là một bầu không khí bất an ngày càng lớn trong nội bộ. Điều đó tạo ra một nghịch lý nguy hiểm. Một Bắc Kinh đang chậm lại có thể trở nên khó đoán hơn bao giờ hết. Bởi lịch sử cho thấy các cường quốc đang lên có thể kiên nhẫn, nhưng các cường quốc bắt đầu lo sợ thời gian không còn đứng về phía mình, thường có xu hướng đánh cược. Nga đã làm điều đó ở Ukraine. Và giờ đây, nhiều người lo ngại Bắc Kinh có thể bị cuốn vào logic tương tự với Đài Loan. Đó mới là bóng đen thật sự phủ lên chuyến đi của Trump, bởi nếu Bắc Kinh cảm thấy cửa sổ cơ hội đang khép lại, thì Bắc Kinh sẽ cần nhiều thứ hơn. Năng lượng, ảnh hưởng, không gian chiến lược, và đặc biệt, họ sẽ cần tránh một cuộc đối đầu trực diện cùng lúc với cả Washington lẫn Trung Đông. Cho nên, Washington hiểu rằng đây có thể là thời điểm hiếm hoi Bắc Kinh sẵn sàng thương lượng. Ít nhất là tạm thời. Đó là lý do cuộc gặp này trở nên cực kỳ quan trọng. Không chỉ với Washington, không chỉ với Bắc Kinh, mà với toàn bộ cấu trúc an ninh thế giới. Và điều đáng lo ngại hơn, có thể mọi thứ mới chỉ bắt đầu. Có một nghịch lý đang khiến giới chiến lược phương Tây lo ngại hơn bao giờ hết. Một Bắc Kinh suy yếu không đồng nghĩa với một Bắc Kinh an toàn hơn. Ngược lại, đó có thể là giai đoạn nguy hiểm nhất. Bởi lịch sử địa chính trị luôn cho thấy những cường quốc đang lên thường biết kiên nhẫn. Nhưng những cường quốc bắt đầu cảm nhận được sự suy giảm, lại dễ hành động quyết liệt hơn, nhanh hơn, mạo hiểm hơn, và đôi khi liều lĩnh hơn. Đó chính là điều đang phủ bóng lên chuyến đi Bắc Kinh của Trump. Ít ai chú ý rằng, ngay trước cuộc gặp này, hàng loạt bài phân tích tại Washington đồng loạt xuất hiện với cùng một thông điệp: Bắc Kinh không mạnh như vẻ bề ngoài. Một nhận định tưởng như vô lý, nhưng càng bóc tách, càng lộ ra nhiều chi tiết đáng sợ. Trong nhiều năm, thế giới tin rằng Bắc Kinh sẽ vượt Washington để trở thành nền kinh tế số 1 toàn cầu. Đó từng là nỗi ám ảnh chiến lược của Washington. Nhưng giờ đây, các con số bắt đầu kể một câu chuyện khác. Nợ doanh nghiệp Bắc Kinh phình to với tốc độ đáng báo động. Khủng hoảng bất động sản lan rộng như hiệu ứng domino. Những thành phố ma mọc lên khắp nơi. Hàng triệu căn hộ không người ở. Các chính quyền địa phương chìm trong núi nợ. Và điều đáng lo ngại hơn, nền kinh tế từng được xem là động cơ tăng trưởng lớn nhất thế giới, đang xuất hiện dấu hiệu hụt hơi kéo dài, nhưng vấn đề thật sự không nằm ở tăng trưởng, mà nằm ở cấu trúc quyền lực. Bởi khác với Washington, Bắc Kinh không có cơ chế tự điều chỉnh linh hoạt. Khi kinh tế gặp khủng hoảng, Bắc Kinh không thể dễ dàng chấp nhận tranh luận công khai, không thể để hệ thống tự sửa sai quá mạnh, không thể để quyền lực bị lung lay. Cho nên, mọi áp lực cuối cùng sẽ dồn lên trung tâm quyền lực, và điều đó tạo ra một trạng thái cực kỳ nguy hiểm. Một hệ thống càng tập trung quyền lực, càng khó thừa nhận sai lầm. Giới phân tích bắt đầu đặt câu hỏi, liệu Tập Cận Bình có đang đối mặt áp lực lớn hơn những gì thế giới nhìn thấy? Bởi phía sau vẻ ngoài cứng rắn, Bắc Kinh đang phải xử lý quá nhiều quả bom hẹn giờ. Từ kinh tế, dân số, tài chính, đến niềm tin xã hội. Và đặc biệt là nỗi lo mất kiểm soát trong nội bộ. Đó là lý do các cuộc thanh trừng trong quân đội Bắc Kinh thời gian gần đây trở nên đáng chú ý. Nhiều tướng lĩnh biến mất, nhiều quan chức cấp cao bị điều tra, nhiều nhân vật từng rất quyền lực bất ngờ bốc hơi khỏi truyền thông. Bề ngoài, Bắc Kinh nói đó là chống tham nhũng. Nhưng ở tầng sâu hơn, nó phản ánh một thứ khác. Nỗi bất an. Một cường quốc càng tự tin, thường càng ít phải thanh lọc nội bộ liên tục. Cho nên, khi các cuộc thanh trừng xuất hiện dày đặc, thế giới bắt đầu hiểu rằng bên trong hệ thống có thể đang tồn tại những rung chấn lớn hơn tưởng tượng, và đó là lúc chuyến đi của Trump trở nên cực kỳ nhạy cảm. Bởi ông không tới Bắc Kinh khi Bắc Kinh ở đỉnh cao. Ông tới đúng lúc Bắc Kinh cần thời gian, cần ổn định, cần tránh mở thêm mặt trận. Điều đó làm thay đổi hoàn toàn ý nghĩa của cuộc gặp. Đấy không còn là Washington xin hợp tác, mà có thể là hai siêu cường đang tìm cách quản lý một cơn địa chấn chiến lược đang tới gần. Nhưng rồi, một câu hỏi khác bắt đầu xuất hiện. Nếu Bắc Kinh thật sự yếu đi, vì sao Washington vẫn phải dè chừng đến vậy? Câu trả lời nằm ở một từ: Đài Loan. Đây mới là tâm điểm đáng sợ nhất của toàn bộ bàn cờ. Bởi trong mắt Bắc Kinh, Đài Loan không chỉ là lãnh thổ. Đó là biểu tượng, là giới hạn cuối cùng của quyền lực, là câu chuyện về tính chính danh. Và điều nguy hiểm là, các cường quốc đang suy giảm thường có xu hướng hành động trước khi cửa sổ cơ hội khép lại.
Đó là logic đã từng xuất hiện trong lịch sử. Và giờ đây, nhiều người lo ngại logic ấy đang quay trở lại châu Á. Trump hiểu điều đó. Washington hiểu điều đó. Cho nên, chuyến đi Bắc Kinh lần này có thể không đơn giản là thương mại, mà là một nỗ lực ngăn thế giới trượt vào một cuộc khủng hoảng lớn hơn. Bởi nếu Washington xử lý Iran quá mạnh, trong khi Bắc Kinh cảm thấy bị dồn ép ở Đài Loan, toàn bộ cấu trúc an ninh toàn cầu có thể rung chuyển cùng lúc. Đó sẽ là kịch bản ác mộng. Hai điểm nóng chiến lược bùng lên đồng thời. Trung Đông và eo biển Đài Loan, điều khiến giới quân sự lo ngại nhất là các cuộc chiến hiện đại không còn tách biệt. Mọi mặt trận giờ đây liên kết với nhau vì những khí tài như drone, cảm tử của Iran có thể liên quan tới công nghệ Bắc Kinh, chiến trường Ukraine liên quan tới chuỗi cung ứng châu Á. Khủng hoảng Đài Loan có thể làm tê liệt ngành chip toàn cầu. Và chỉ cần một mắt xích đứt gãy, cả hệ thống có thể chao đảo. Cho nên, cuộc gặp Trump tập lần này mang cảm giác như một cuộc thương lượng để câu giờ. Một khoảng lặng tạm thời. Một nỗ lực ngăn thế giới vượt qua lằn ranh nguy hiểm. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, không ai biết khoảng lặng đó kéo dài được bao lâu. Trong lúc đó, Nhật Bản vẫn theo dõi mọi thứ cực kỳ chặt chẽ. Tokyo hiểu rất rõ rằng bất kỳ thỏa thuận ngầm nào giữa Washington và Bắc Kinh đều có thể ảnh hưởng trực tiếp tới cán cân quyền lực ở Đông Á. Đó là lý do sự im lặng của Nhật lúc này trở nên đáng chú ý hơn bao giờ hết. Không phản đối mạnh, không hoan nghênh rõ ràng, chỉ quan sát. Một sự bình tĩnh mang màu sắc rất bất thường. Bởi phía sau cánh cửa đóng kín, có thể các đồng minh Washington đã được thông báo trước một phần kế hoạch rằng Washington cần ổn định mặt trận châu Á để tập trung xử lý Trung Đông. Nếu đúng như vậy, thì thế giới đang bước vào một giai đoạn cực kỳ nguy hiểm, nơi các siêu cường không còn đối đầu trực diện mọi lúc mà bắt đầu chọn ưu tiên chiến trường, và đây mới là điều đáng sợ. Một khi Iran trở thành mục tiêu ưu tiên, Washington sẽ cần bảo đảm rằng Bắc Kinh không can thiệp quá sâu, ít nhất là trong ngắn hạn. Điều đó có nghĩa mọi thứ đều có thể được đem ra mặc cả. Kinh tế, thuế quan, chip bán dẫn Đài Loan, chuỗi cung ứng, thậm chí cả tốc độ leo thang quân sự ở Biển Đông. Đó là lý do nhiều chuyên gia gọi chuyến đi này là cuộc thương lượng của những giới hạn đỏ, nhưng càng nguy hiểm hơn là Trump không phải một tổng thống dễ đoán. Đây là người từng thay đổi lập trường chỉ trong vài giờ, từng đảo chiều chiến lược cực nhanh, từng khiến cả đồng minh lẫn đối thủ phải hoang mang. Và chính điều đó khiến Bắc Kinh vừa muốn hợp tác, vừa cực kỳ cảnh giác. Bởi không ai biết liệu sau khi đạt được mục tiêu ở Iran, Washington có quay lại gây áp lực mạnh hơn lên Bắc Kinh hay không. Khả năng đó hoàn toàn tồn tại, thậm chí rất lớn, vì trong sâu thẳm, cuộc cạnh tranh Washington-Bắc Kinh không hề biến mất. Nó chỉ đang tạm lùi xuống phía dưới, nhường chỗ cho những ưu tiên khẩn cấp hơn. Nhưng phía sau cái bắt tay hòa hoãn vẫn là một cuộc chiến dài hạn về vị trí số 1 thế giới. Một cuộc đối đầu mà cả hai bên đều hiểu không thể có hai bá chủ cùng tồn tại mãi mãi. Đó là lý do nhiều người mô tả quan hệ Washington-Bắc Kinh hiện nay như một thỏa thuận đình chiến lạnh, hợp tác bề ngoài, cảnh giác tuyệt đối bên trong, và trong toàn bộ cơn địa chấn chiến lược đó, Việt Nam bắt đầu xuất hiện ở một vị trí ngày càng quan trọng. Không phải ngẫu nhiên mà Đông Nam Á trở thành khu vực được các cường quốc chú ý mạnh hơn. Biển Đông, chuỗi cung ứng, hàng hải, công nghệ, năng lượng, tất cả đang khiến khu vực này trở thành mắt xích chiến lược sống còn. Điều đó đồng nghĩa mọi biến động giữa Washington, Bắc Kinh, Nhật Bản và Iran đều có thể tạo ra ảnh hưởng dây chuyền tới khu vực. Và nếu căng thẳng tiếp tục leo thang, vai trò địa chính trị của Việt Nam có thể thay đổi nhanh hơn nhiều người nghĩ. Nhưng có lẽ điều đáng sợ nhất lúc này là cảm giác mọi thứ vẫn chưa đi đến điểm bùng nổ cuối cùng. Ngược lại, các bên dường như chỉ đang chuẩn bị vị trí, tái sắp xếp ưu tiên và chờ thời điểm thích hợp. Trong những ván cờ lớn nhất của lịch sử, sự im lặng thường là tín hiệu đáng lo nhất. Bởi phía sau nó, một cơn bão có thể đang hình thành. Và điều xảy ra tiếp theo có thể khiến toàn bộ trật tự thế giới rung chuyển mạnh hơn nhiều người tưởng. Có một chi tiết cực kỳ đáng sợ trong toàn bộ câu chuyện này. Đó là không bên nào thật sự tin bên nào. Trump không tin Bắc Kinh, Tập Cận Bình cũng không tin Washington. Nhưng cả hai đều hiểu họ đang bước vào một giai đoạn quá nguy hiểm để có thể mất kiểm soát hoàn toàn. Và chính điều đó biến cuộc gặp này thành một dạng thỏa thuận sinh tồn chiến lược. Một khoảng lặng mong manh trước khi những cơn sóng lớn hơn có thể ập tới. Đằng sau cánh cửa đóng kín ở Bắc Kinh có thể tồn tại một cuộc mặc cả lạnh người. Iran, Đài Loan, chip bán dẫn, khoáng sản hiếm, chuỗi cung ứng, an ninh hàng hải, tất cả có thể đã được đặt lên bàn. Không phải dưới dạng văn bản công khai, mà là những tín hiệu ngầm, những giới hạn đỏ. Những lời nhắn kiểu, nếu anh kiềm chế ở đây, thì tôi sẽ giảm áp lực ở chỗ khác. Đó là kiểu ngoại giao chỉ xuất hiện khi các siêu cường bắt đầu lo sợ một cuộc va chạm ngoài tầm kiểm soát, và Iran lúc này chính là ngòi nổ nhạy cảm nhất. Washington hiểu rằng nếu muốn tạo ra một cú đánh đủ mạnh, họ phải cô lập Tehran trước. Không chỉ quân sự, mà cả hậu cần, công nghệ, nguồn cung, tài chính
Vấn đề nằm ở chỗ, Bắc Kinh lại xuất hiện ở quá nhiều mắt xích quan trọng. Dầu mỏ, thương mại, drone, linh kiện điện tử, mạng lưới trung gian. Cho nên, nếu Bắc Kinh không giảm nhiệt hỗ trợ cho Iran, mọi chiến dịch của Washington sẽ trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Đó mới là lý do thật sự khiến chuyến đi này trở nên cấp bách, nhưng điều nguy hiểm hơn là Trump cần chiến thắng. Không chỉ về địa chính trị, mà còn về chính trị nội bộ. Kỳ bầu cử tháng 11 đang tới gần. Và trong lịch sử nước Mỹ, một tổng thống bước vào bầu cử giữa khủng hoảng quốc tế luôn cần chứng minh một điều, ông ta kiểm soát được tình hình. Trump hiểu rõ tâm lý cử tri Washington. Sức mạnh, hình ảnh lãnh đạo cứng rắn. Đó là thứ có thể thay đổi cục diện chính trị. Cho nên, nếu có một cơ hội tạo ra chiến thắng áp đảo trước Iran, ông sẽ muốn tận dụng. Nhưng muốn làm điều đó, Washington phải bảo đảm rằng Bắc Kinh không phá vỡ kế hoạch từ phía sau, đó là lúc ván đổi trác chiến lược xuất hiện. Washington có thể tạm giảm tốc ở Đài Loan, giảm cường độ khiêu khích quân sự, giảm áp lực kinh tế trong ngắn hạn. Đổi lại, Bắc Kinh không đẩy thêm nguồn lực vào Iran, không mở rộng hỗ trợ công nghệ, không kích hoạt thêm các tuyến hậu thuẫn nguy hiểm. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng thực tế, đây là kiểu thương lượng cực kỳ mong manh. Bởi cả hai bên đều hiểu, sau khi khủng hoảng qua đi, cuộc cạnh tranh sống còn vẫn sẽ tiếp tục. Đó là lý do nhiều chuyên gia gọi đây là cái bắt tay không niềm tin. Một sự hòa hoãn tạm thời giữa hai đối thủ đều đang chuẩn bị cho cuộc đối đầu dài hạn hơn. Và điều khiến tình hình đáng lo hơn nữa là thời gian. Không bên nào còn nhiều thời gian. Trump cần kết quả trước bầu cử. Tập Cận Bình cần ổn định trước khi kinh tế tiếp tục suy yếu sâu hơn. Iran thì đang chịu áp lực ngày càng lớn. Còn thế giới đang bắt đầu mệt mỏi vì khủng hoảng kéo dài. Khi tất cả cùng chịu áp lực thời gian, khả năng xảy ra những quyết định liều lĩnh sẽ tăng lên. Đó là quy luật nguy hiểm nhất của địa chính trị. Trong lúc đó, một câu hỏi khác bắt đầu xuất hiện trong giới quân sự. Liệu Washington đã chuẩn bị for kịch bản hậu Iran? Bởi nếu Washington thật sự tung ra một đòn lớn, toàn bộ Trung Đông có thể rung chuyển dây chuyền. Các lực lượng ủy nhiệm sẽ phản ứng ra sao? Eo biển Hormuz có bị đe dọa không? Giá dầu sẽ tăng tới mức nào? Nga sẽ tận dụng hỗn loạn ra sao? Và đặc biệt, Bắc Kinh sẽ phản ứng thế nào nếu nguồn năng lượng chiến lược bị bóp nghẹt? Đó là lý do Bắc Kinh không thể đứng ngoài. Dù muốn hay không, nhưng có lẽ điều khiến nhiều nước châu Á lo ngại nhất là khả năng đình chiến tạm thời giữa Washington và Bắc Kinh sẽ chỉ kéo dài rất ngắn. Bởi mâu thuẫn cốt lõi chưa hề biến mất. Một bên muốn duy trì trật tự hiện tại, một bên muốn thay đổi nó. Một bên đại diện cho hệ thống đồng minh kiểu phương Tây, bên còn lại muốn xây dựng một cực quyền lực mới. Đây không chỉ là cạnh tranh kinh tế, mà là cạnh tranh mô hình, cạnh tranh quyền lực toàn cầu. Và trong lịch sử, những cuộc cạnh tranh kiểu đó hiếm khi kết thúc trong hòa bình tuyệt đối. Đó là lý do chuyến đi Bắc Kinh lần này mang màu sắc rất lạ. Bề ngoài là ngoại giao, nhưng phía dưới là mùi của khủng hoảng. Là cảm giác các siêu cường đang cố trì hoãn một cuộc va chạm lớn hơn. Là nỗi lo rằng chỉ cần một sai lầm nhỏ, mọi thứ có thể vượt khỏi kiểm soát, và rồi một nghịch lý khác bắt đầu hiện ra. Trong khi thế giới tập trung vào sức mạnh quân sự của Bắc Kinh, thì điều khiến Washington lo ngại hơn có thể lại là sự suy yếu của Bắc Kinh. Bởi một cường quốc tự tin thường hành động có tính toán. Nhưng một cường quốc bắt đầu cảm thấy bất an, có thể chọn cách tăng tốc trước khi quá muộn. Đó là logic từng xuất hiện trước nhiều cuộc xung đột lớn trong lịch sử. Cho nên, điều nguy hiểm nhất lúc này có thể không phải là Bắc Kinh quá mạnh, mà là Bắc Kinh cảm thấy thời gian không còn đứng về phía mình nữa. Nếu điều đó đúng, thì Đài Loan sẽ trở thành điểm nóng cực kỳ đáng sợ trong vài năm tới. Không phải ngẫu nhiên mà Trump liên tục nhắc tới nguy cơ chiến tranh quanh eo biển Đài Loan trước chuyến đi này. Đó có thể là tín hiệu cảnh báo, hoặc cũng có thể là lời nhắn kín tới Bắc Kinh. Washington hiểu các anh đang nghĩ gì. Washington đang theo dõi. Và khi các siêu cường bắt đầu dùng những thông điệp kiểu đó, thế giới thường đang tiến gần tới một giai đoạn rất nhạy cảm. Trong toàn bộ cơn địa chấn chiến lược này, Việt Nam tiếp tục nổi lên như một điểm tựa quan trọng ở Đông Nam Á. Không chỉ vì vị trí địa lý, mà vì Việt Nam nằm giữa các tuyến hàng hải sống còn, giữa cạnh tranh chuỗi cung ứng, giữa cuộc tái cấu trúc quyền lực tại châu Á, Thái Bình Dương. Đó là lý do ngày càng nhiều cường quốc quan tâm mạnh hơn tới khu vực. Và nếu Washington, Bắc Kinh tiếp tục bước vào trạng thái vừa hợp tác vừa đối đầu, vai trò chiến lược của Việt Nam sẽ còn được chú ý nhiều hơn nữa. Nhưng sau tất cả, câu hỏi lớn nhất vẫn còn nằm ở phía trước. Liệu chuyến đi Bắc Kinh này có thật sự giúp thế giới hạ nhiệt? Hay nó chỉ là khoảng lặng cuối cùng trước khi các mặt trận đồng loạt nóng lên? Bởi lịch sử cho thấy, nhiều cuộc khủng hoảng lớn nhất không bùng nổ ngay khi căng thẳng cao nhất, mà xuất hiện sau những giai đoạn tưởng như hòa dịu, khi các bên đã chuẩn bị xong, khi các vị trí chiến lược đã được sắp đặt, và khi mọi đường lui bắt đầu biến mất. Có thể Trump và Tập đang cố trì hoãn cơn bão, nhưng cũng có thể cả hai đều hiểu rằng cơn bão ấy sớm muộn vẫn sẽ đến. Và điều khiến thế giới lo ngại nhất lúc này không còn là liệu khủng hoảng có xảy ra hay không, mà là khi nó xảy ra,
Ai sẽ là bên tung ra nước cờ đầu tiên? Nếu tình hình tiếp tục leo thang, thế giới có thể bước vào một giai đoạn hoàn toàn khác. Một giai đoạn mà các liên minh thay đổi nhanh hơn, các điểm nóng kết nối với nhau mạnh hơn, và những cuộc đối đầu giữa các siêu cường sẽ không còn dừng ở lời cảnh báo. Quý vị nhận định thế nào về diễn biến này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.